Chị ơi. Con này chạy đâu về? Con ở đâu này mặc quỷ bóng quần con? Con kêu ở đâu? Quần còn đâu? Đi đâu thế? Kêu.
đứng đây chơi bộ à? Ở đâu con? Ở đâu con? Sao đây mặc các quân đây? Ui, chết rồi, đánh quân rồi này. Trời ơi, ăn gì phải để quân này mặc cái đấy, còn lại chơi à? Ê, đánh quân đây này. Chà. Nào, có bố đâu. Trời ơi. Đấy, đánh quân đây này. Này, chưa thấy đây. Nhưng sao nhỉ? Biết về gọi bố đã lấy quân là được rồi nhỉ? Làm sao chơi cẩn thận chứ, làm sao mà để thế này? Làm sao mà đánh cả quân luôn? Mặc cả quân đây luôn. Trời ơi. Không, đi về nhá. Đi trở về. Qua đường này chứ, mẹ về đường này mà, kiểu đường này mà, đừng có chơi nữa, đâu, đi về đâu, đi đây. Rồi. Đi bên này con đây, đúng đường chứ. Đi bên này. Ra đây có đợi để chơi bộ đường này đấy nhá, đường tay chân đấy nhá. Để qua đây bộ rửa, đi vào phòng bộ rửa tay chân. Đi chơi mất cả quân, kiểu đấy, kiểu đó. Kiểu thực quân, mặc quân rồi kiểu, mặc quân nữa hả, mất quân nữa hả? Chơi mà mất cả quân luôn. Đi thiệt. Mất cả quân luôn. Thì nghỉ trưa nhá, một trưa thì chứ. Trưa rồi, không một trưa, chạy đi chơi. Chơi bắt quần đi chơi bắt quần kiểu đi chơi kiểu gì mà để vứt quần ra ngoài chỗ cái đó luôn, mặc luôn, sao kêu không lấy về mà lấy về gọi bố, kêu không lấy được à? Ngủ trưa đi 5 tỷ ngủ trưa nhá, ngoan nào ngủ đi.